cả mọi người. Hôm nay tiếp tục sẽ lại là một câu chuyện tâm linh nữa. Và câu chuyện này có tên là Phòng 203. Đây là câu chuyện của một chị gái, và có lẽ đây là một cái ký ức thời sinh viên mà chắc rất là khó phai với chị này á. Năm đó thì chị này thi đậu vào một trường đại học. Trước khi mà nhập học á, thì chị ấy có cùng với bạn của mình đi tìm phòng để mà thuê. Sau khi mà chạy rong ruổi một vòng á, thì chị ấy quyết định vào trong cái khu ký túc xá của trường á, để xem cái phòng nó như thế nào. Khi mà vào trong xem á, thì chị ấy khá là hài lòng luôn á. Và chị ấy cùng với bạn của mình quyết định ở lại đây. Cái người quản lý lúc bấy giờ thì xếp cho cái chị này ở cái phòng số 203. Người đó nói mặc dù cái phòng này nó nằm trong góc, nhưng mà cái không khí khá là thoáng mát luôn á. Chị ấy cùng với các bạn của mình cũng dọn vào đó để ở. Mọi chuyện trôi qua khá là bình thường, không có gì lạ cả, cho đến cái ngày thứ ba. Cái ngày hôm đó sau khi mà học ở lớp về thì chị ấy cùng với bạn của mình cũng ngồi nói chuyện với nhau khá là vui vẻ luôn á. Đến tối thì các bạn của chị ấy đi ngủ hết. Riêng chị ấy quyết định là đi tắm một cái cho mát mẻ rồi lên giường ngủ. Tuy nhiên khi mà chị ấy cầm đồ đi đến phòng tắm, đi ngang qua cái ban công á mọi người, thì chị này thấy ở ngoài ban công có một cái bóng đen, nó đang đứng ở ngoài á. Chị này lúc đó không có để ý gì nhiều, nghĩ là chắc trời tối mình hoa mắt nhìn nhầm thôi. Thì chị ấy đi vội vào nhà tắm, tranh thủ tắm để mà còn đi ngủ nữa. Khi mà tắm xong rồi lên giường, tắt đèn để mà ngủ. Tại vì lúc này bạn bè của chị ấy cũng đã ngủ hết rồi á. Tuy nhiên không hiểu sao cái đêm đó, chị này cứ trằn trọc mãi luôn á, không có ngủ được, cứ nằm lăn qua lăn lại thôi. Đến khoảng 11 giờ á, thì chị này bất giác nhìn ra ngoài cửa. Chị ấy hoảng hồn, bởi vì lúc này cái bóng đen mà chị ấy thấy lúc nãy ngoài ban công á, nó đã đứng ở trong phòng của chị ấy luôn rồi. Chị ta sợ quá, dụi dụi mắt, tại vì sợ mình nhìn nhầm á mọi người. Nhưng cho dù chị này có dụi mắt nhiều đến đâu, thì khi mà mở ra, cái bóng đen nó vẫn đứng chình ình ngay đó. Chị này quyết định nhắm mắt lại để cho cái mắt của mình nó quen dần với ánh sáng, để mở ra xem có thật sự là những gì mình thấy lúc nãy giờ hay không. Tuy nhiên sau khi mà chị này mở mắt ra, chị ấy giật thót tim, bởi vì cái bóng đen này nó đã đứng kế bên cạnh chị ấy và nhìn chằm chằm vào chị ta. Chị này sợ quá, nhắm mắt chắp tay lại và khấn rằng là bất kể người là ai, tôi xin người đừng hù dọa tôi nữa, tôi đã sợ lắm rồi. Xin người hãy yên nghỉ đi, tôi sẽ làm công đức cho người. Sau khi mà khấn như vậy á, chị này chậm rãi mở mắt ra nhìn á, thì quả thật cái bóng đen này nó đã biến mất rồi. Ngày hôm sau, chị này cũng đi đến chùa làm công quả tích công đức cho cái bóng đen đó. Tuy nhiên mọi chuyện không dừng lại ở đó mọi người. Hằng đêm thì cái bóng đen này luôn xuất hiện và ám ảnh chị này. Cho đến một ngày chị này chịu hết nổi rồi, chị ấy mới nói rằng là Tại sao tôi đã làm công đức công quả cho ngươi rồi, mà ngươi lại đi theo ám ảnh tôi hoài vậy? Tôi nguyền rủa rằng là những gì tôi đã làm trước đây sẽ không thành hiện thực. Và sự việc mãi như vậy, đến cuối tuần đó thì các bạn của chị gái này cũng về quê. Chỉ có mình chị ấy ở lại phòng thôi. Sau khi ở ngoài về á mọi người, chiều hôm đó thì chị ấy cũng tắm rửa đi lên giường nằm. Chị ấy cũng chưa có ngủ vội, lấy điện thoại ra nằm xem tin tức. Đến tối thì cái bóng đen đó lại xuất hiện nữa.
Lúc bấy giờ chị ấy thấy rồi nhưng mà chị ấy vờ như là mình không thấy, xem như cái bóng đen này nó vô hình vậy á mọi người. Tuy nhiên bất giác chị ấy nghe thấy bên tai của mình có tiếng thở rất là mạnh. Chị lúc này cảm giác hơi sợ hãi rồi, bởi vì bình thường chị ấy cũng chỉ nhìn thấy cái bóng đen đó thôi, chứ chị ấy không hề nghe thấy bất kỳ một cái âm thanh nào hết. Chị ấy mới quan sát nhìn kỹ xung quanh để xem coi có cái gì lạ nữa hay không. Thì lúc này ngoài cái tiếng thở ra thì chị ấy còn nghe thêm cái tiếng khóc thút thít. Cái tiếng khóc khiến cho chị này nổi hết cái da gà. Và bất ngờ khi mà chị ấy quay sang bên cạnh nhìn thì chị ấy thót tim luôn mọi người. Bởi vì chị ấy thấy có một cái bà già tóc ngắn á, đang nằm kế bên cạnh mình. Và chị ấy cảm nhận được một cái mùi thối kinh khủng bốc ra từ cái người của bà này nè. Lúc này chị ấy sợ quá, nhắm mắt lại, chắp tay, niệm Phật. Sau khi mà niệm Phật được một lúc á, thì chị này chậm rãi mở mắt ra để thử xem coi là cái bóng đó nó đã biến mất hay chưa. Thì chị này càng cảm thấy kinh hãi hơn, bởi vì cái bà lão lúc này bà ta đã ngồi xổm dậy kế bên cạnh mình với cái cặp mắt trừng trừng đang nhìn chị ấy và nở một nụ cười quái dị. Chị này sợ quá, bật khóc nức nở luôn. Nhưng mà bà lão này dường như vẫn không có cái ý định buông tha cho chị này, vẫn ngồi đó nhìn chăm chăm vào mặt chị này. Chị ấy sợ quá, nhắm mắt lại, chắp tay cầu nguyện. Không biết qua bao nhiêu lâu thì trời cũng đã sáng. Chị ấy thao thức suốt đêm không ngủ được. Cộng với việc những cái ngày trước đó chị ấy bị ám như vậy mọi người, thì chị ấy quyết định đi lên quản lý để mà xin chuyển qua cái phòng khác để ở, để ổn định tâm lý lại, để mà còn lo cho cái việc học của mình nữa. Và đó là một cái câu chuyện ám ảnh mà chị ấy nhớ hoài, nhớ mãi vào cái thời sinh viên của mình. Và đó cũng là câu chuyện ngày hôm nay mà Thảo muốn kể với mọi người trên đây. Nếu như mọi người có những cái câu chuyện mà mọi người muốn Thảo chia sẻ giống như chị này, thì mọi người có thể gửi vào email của em nha. Xem video này mọi người cảm thấy hay, nhớ nhấn like, chia sẻ, nhấn đăng ký kênh và nhấn cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo khi Thảo ra video mới nhất nha. Và bây giờ thì Thảo xin nói lời chào thân ái. Hẹn gặp lại mọi người trong những video kể chuyện tâm linh tiếp theo. Bye bye. Đừng quên nhấn like video và hãy nhấn đăng ký kênh nếu như mọi người chưa đăng ký để đón xem những video mới nhất của Tâm Thảo nhé. Còn bây giờ xin nói lời chào thân ái và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Xin chào.